chính trong tuần. Fed tăng lãi suất thêm 0,75%, cao nhất gần 3 thập kỷ. Lần cuối cùng Fed tăng 0,75% là từ thời cựu chủ tịch Fed Alan Greenspan tháng 11 1994. Goldman Sachs dự báo Fed sẽ tiếp tục nâng lãi suất cơ bản thêm 0,75% trong tháng 7. Đến tháng 9, Fed có thể tăng lãi suất 0,5% và thu hẹp mức tăng còn 0,25% trong tháng 11 và tháng 12. Như vậy, lãi suất có thể được nâng lên khoảng 3,25 đến 3,5% vào cuối năm 2022. Một loạt các ngân hàng trung ương trên toàn cầu cũng áp dụng cách tiếp cận quyết liệt siết chính sách tiền tệ trong cuộc chiến với lạm phát. Ngân hàng Trung ương Thụy Sĩ lần đầu tiên tăng lãi suất sau 15 năm, Ngân hàng Trung ương Anh tăng lãi suất lần thứ 5 liên tiếp. Đến ngày 9 tháng 6, tín dụng tăng 8,15% so với cuối năm 2021, gần gấp đôi so với con số 4,8% cùng thời điểm năm trước. Giá xăng trong nước tiếp tục tăng gần 900 đồng một lít, lên hơn 32.300 đồng một lít. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua. Dù có một phiên hồi phục tăng điểm vào ngày thứ 5 trong tuần qua, tuy nhiên thì xu hướng chung của tuần qua thì vẫn là giảm rất mạnh và rất sốc. Đặc biệt là vào phiên ngày thứ 2 khi mà VN Index đã giảm tới gần 60 điểm và có 87 mã giảm sàn trên HOSE. Đóng cửa tuần thì VN Index giảm 67 điểm, tương đương với mức giảm là 5,2%. Và kể cả trong những lúc mà thị trường hồi phục, vẫn có những dấu hiệu cho thấy rằng thị trường đang đẩy một vài các cái mã trụ để mà đỡ chỉ số. Ví dụ như là Vinamilk, Vietcombank, Gas, Masan, Vinhome hay là VIX. Và điều này cho thấy rằng cái sự hồi phục này là hoàn toàn không bền vững. Kể cả trong những lúc mà thị trường hồi phục thì dòng tiền vẫn không có sự lan tỏa. Áp lực bán tại hầu hết các mã cổ phiếu đều là rất lớn và rất quyết liệt. Trong ngày thứ 6 vẫn còn rất nhiều mã giảm sàn với số dư bán sàn còn rất là lớn. Mặc dù vẫn có một số nhóm ngành thu hút được dòng tiền và tăng điểm như là bán lẻ, điện hay là nhóm tiện ích, tuy nhiên thì đa phần các nhóm ngành còn lại đều giảm rất là sâu. Thanh khoản tiếp tục tăng nhẹ 4,7% so với tuần trước. Tuy nhiên, thanh khoản tăng trong một xu hướng giảm thì chưa hẳn đã là một tín hiệu tích cực, vì nó cho thấy rằng áp lực bán, thậm chí là bán tại vùng giá thấp vẫn còn là rất là lớn. Vài nhóm ngành có thanh khoản tăng mạnh trong tuần qua là ngân hàng, bán lẻ và dầu khí. Vâng anh Hoàng, vậy không biết là trong tuần qua khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không ạ? Và diễn biến lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ? Trong tuần qua thì khối ngoại vẫn tiếp tục mua dòng với giá trị là 936 tỷ. Và như vậy thì khối ngoại đã mua dòng 3 tuần liên tiếp rồi. Các mã được mua nhiều là Hòa Phát, Bình Sơn, Gas, Sacombank, VGC và Đạm Phú Mỹ. Trong khi đó thì các mã bị bán nhiều nhất là quỹ ETF VN Diamond, DGC, VIX và Vinamilk. Lãi suất thì không có nhiều biến động trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng giảm nhẹ 6 điểm cơ bản xuống mức là 0,36%. Như vậy thì lãi suất liên ngân hàng đang thấp nhất trong vòng hơn một năm qua. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng nhẹ 8 điểm cơ bản lên mức là 2,3% một năm. Tỷ giá tăng 40 đồng lên mức là 23.060 đồng và 23.370 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì tỷ giá tiếp tục neo ở mức cao nhất kể từ tháng 11 năm 2020, tức là khoảng tầm 1,5 năm rồi. Vâng anh Hoàng, vậy với tình hình tỷ giá neo cao như vậy thì sẽ có lợi hay là gây thiệt hại cho nền kinh tế ạ? Và theo anh thì nhóm ngành nào có thể được hưởng lợi từ xu hướng tăng của tỷ giá? Theo đánh giá của cá nhân mình thì tỷ giá tăng là tốt cho nền kinh tế nếu đứng trên góc độ vĩ mô. Lý do là bởi vì chúng ta vẫn là nước xuất siêu kể từ năm 2016 đến nay. Và trên cơ sở là một nước xuất siêu thì cái giá trị xuất siêu mà mang về cho Việt Nam nếu mà tính theo Việt Nam đồng thì nó sẽ tăng lên. Tất nhiên thì sẽ có một cái lập luận phản biện rằng phần nhiều các cái giá trị xuất khẩu thì lại thuộc về các công ty FDI. Trong khi đó thì các doanh nghiệp trong nước và người tiêu dùng trong nước thì lại là những cái đơn vị nhập khẩu chính với các mặt hàng như là dầu khí, ô tô, điện gia dụng, vân vân. Do đó thì đứng trên góc độ giữa người tiêu dùng trong nước và các doanh nghiệp trong nước thì tỷ giá tăng thì là có hại. Tuy nhiên thì với các cái dữ liệu mà chúng ta hiện tại thì chúng ta vẫn chưa thể nào bóc tách được các cái dữ liệu về xuất khẩu và nhập khẩu của các doanh nghiệp theo các cái thành phần như là FDI, doanh nghiệp trong nước hay là các cá nhân trong nước. Do đó thì với dữ liệu hiện tại thì chúng ta cũng đành là nhận định trên cơ sở tổng quan như vậy thôi. Còn với cái câu hỏi thứ hai của Nga ấy, là cái nhóm ngành nào được hưởng lợi thì đương nhiên là các cái doanh nghiệp xuất khẩu hoặc là có cái tỷ trọng xuất khẩu cao trong doanh thu thì sẽ được hưởng lợi rồi.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng muốn nhấn mạnh hơn cái lợi ích kép mà các doanh nghiệp xuất khẩu hiện tại đang có được. Lý do là bởi vì lạm phát tại các nước phát triển như là EU và Mỹ thì đang rất là cao, ở đâu đó khoảng tầm 8,5% một năm. Như vậy thì họ sẽ được lợi ích kép. Thứ nhất là từ giá bán tăng và thứ hai là tỷ giá tăng nữa. Các nhóm ngành và cổ phiếu cụ thể thì bao gồm có nhóm thủy sản với các cổ phiếu là VHC, ANV, IDI, nhóm dệt may với các cổ phiếu là TCM, TNG, sợi thế kỷ và may sông Hồng. Và cuối cùng là nhóm túi nhựa với cổ phiếu là AAA. Vâng, thưa anh Hoàng, trong tuần qua có một thông tin gọi là tâm điểm, đó là việc là Fed tăng lãi suất lên 0,75% và đây gọi là mức cao nhất trong vòng 3 thập kỷ qua. Vậy thì không biết theo anh lý do vì sao mà Fed lại nâng lãi suất lên cao như vậy ạ? Theo đánh giá của mình thì cái lý do chính là bởi vì cả EU và Mỹ đều đã đánh giá sai cái xu hướng lạm phát ở thời điểm hiện tại. Lạm phát thì đã manh nha từ cách đây khoảng gần một năm rồi. Tuy nhiên thì cả EU và Mỹ đều gần như là không có bất cứ các cái hành động nào để ngăn chặn cái đà tăng của lạm phát cả. Họ thì lý do là bởi vì họ cho rằng lạm phát là một hiện tượng rất là bình thường khi mà nền kinh tế đi vào cái xu hướng hồi phục và lạm phát sẽ tự động giảm xuống khi mà giá dầu giảm. Tuy nhiên thì vì rất nhiều lý do cả chủ quan lẫn khách quan, ví dụ như là OPEC thì cắt giảm sản lượng hay là tình hình chiến sự tại Nga và Ukraine thì giá dầu thậm chí không giảm mà còn tăng lên rất là cao và lên những cái ngưỡng cao mới trong lịch sử. Do đó thì đến thời điểm hiện tại khi mà cả ECB và Fed đều nhận ra rằng lạm phát đã ở mức quá cao rồi thì họ mới vội vàng dùng các cái biện pháp hành chính và cả chính sách tiền tệ nữa để kiềm lại cái sự tăng lên của lạm phát, và điều đó dẫn đến hệ quả là lãi suất đã tăng ở mức quá cao trong vòng một lần. Vâng, thưa anh Hoàng, theo em được biết thì lần gần nhất Fed tăng lãi suất là vào năm 2018 và đó cũng chính là thời điểm mà thị trường chứng khoán bị bán tháo. Vậy theo anh thì mức độ bán tháo của lần này so với lần trước sẽ như thế nào và chúng ta có thể dự đoán là thị trường sẽ giảm tới đâu ạ? Trước hết thì theo mình cũng chưa cần đưa ra những cái phân tích dài dòng làm gì. Chỉ cần nhìn vào diễn biến của thị trường chứng khoán trong khoảng hơn một tháng trở lại đây thôi thì đã thấy rằng cái mức độ giảm lần này nó lớn hơn so với cả năm 2018 rất là nhiều. Trong năm 2018 ấy, thì cái mức giảm từ đỉnh xuống đáy là đâu đó khoảng tầm 26%. Còn ở thời điểm hiện tại, riêng trong cái nhịp giảm đầu tiên thì VN-Index đã giảm từ 1.520 điểm xuống mức thấp nhất là khoảng tầm 1.165 điểm rồi, tức là giảm đâu đó khoảng 23,3%. Về mặt cơ bản thì cũng rất dễ để mà lý giải cho cái sự giảm này thôi. Bởi vì cả ECB và Fed đã quá giật cục trong việc tăng lãi suất và điều này khiến cho nhiều nhà đầu tư bị bất ngờ và nó cũng có thể khiến cho tăng trưởng kinh tế bị giảm đột ngột. Tuy nhiên thì đến thời điểm hiện tại thì mình nghĩ rằng cũng không bàn đến câu chuyện là liệu cái việc tăng lãi suất có ảnh hưởng đến nền kinh tế hay không nữa. Bởi vì rất là dễ dàng để ai cũng có thể đánh giá được, đương nhiên là nó sẽ ảnh hưởng đến kinh tế rồi. Câu chuyện phải bàn lúc này là thị trường chứng khoán thì cũng đã giảm khá là mạnh rồi. Vậy thì liệu cái tác động đến kinh tế kia nó đã phản ánh hết vào thị trường chứng khoán hay chưa? Tức là cái mức giảm nó đã đến đáy hay chưa? Và nếu như chưa phản ánh hết thì liệu thị trường chứng khoán còn giảm đến đâu nữa? Vâng, em nghĩ đó cũng chính là những câu hỏi mà nhà đầu tư hiện đang quan tâm ạ. Vậy theo anh Hoàng thì ngưỡng nào sẽ là đáy của thị trường chứng khoán Việt Nam trong đợt bán tháo lần này ạ? Để trả lời cho câu hỏi của Nga thì chúng ta cùng nhìn lại cái đợt bán tháo năm 2018 để có được những cái cơ sở nhất định cho việc dự đoán thị trường. Vào năm 2018 ấy, thì VN-Index đã giảm từ mức cao nhất là khoảng tầm 1.207 điểm xuống mức thấp nhất là khoảng tầm 890 điểm, tức là giảm khoảng 26,3%. Tuy nhiên thì như đã nhận định ở trên, lần tăng lãi suất lần này của Fed đã giật cục hơn và có thể sẽ tác động lớn hơn đến tăng trưởng kinh tế của nền kinh tế thế giới. Do đó thì chúng tôi dự đoán rằng thị trường chứng khoán trong lần này sẽ giảm lớn hơn so với năm 2018, tức là mức giảm sẽ khoảng đâu đó từ 28% đến 30% kể từ đỉnh. Đỉnh của VN-Index hiện tại thì đang là 1.530 điểm và với mức giảm từ 28 đến 30% kể từ đỉnh thì theo chúng tôi cái đáy của VN-Index trong cái đợt giảm lần này sẽ rơi vào đâu đó khoảng tầm từ 1.070 điểm đến 1.100 điểm, tức là theo chúng tôi thị trường còn giảm khoảng tầm 150 điểm nữa kể từ mức đóng cửa của tuần trước. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này.
Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.